Trại hè Seas đã kết thúc và bây giờ anh có cảm thấy hạnh phúc hay không? Anh cảm thấy rất là hạnh phúc. I love a strawberry sign on the sign next to you. No wasting time, can you tell me the truth? I'm feeling you, yeah, I'm feeling you. Oh, oh, be honest, tell me what's on your mind. Do từ đây đến trường 100 mét thôi nên mình sẽ đi bộ nha. Giờ mình đi qua cầu nè, xong rồi mình để trái cái tới liền rồi. Khi mà bọn anh nghĩ ra cái ý tưởng của trường hè và để quyết định mà làm trường hè thì thực sự là anh không nghĩ là bọn mình có thể làm được như thế này. Trong những năm gần đây, trường hè đã trở thành một khái niệm quen thuộc đối với tất cả các bạn học sinh, đặc biệt là ở hai đầu đất nước như MASSP ở Hà Nội về nghiên cứu khoa học cơ bản và BIMA ở thành phố Hồ Chí Minh về toán ứng dụng. Nhưng có một vấn đề nhỏ nhỏ ở đây là miền Trung không có cái gì cả. Và đó là lý do Seas ra đời. 4 anh Cảnh Hoàng, Thế Quỳnh, Bình Minh và anh Minh Đức, 4 tài năng kiệt xuất của miền Trung đã hợp tác với nhau và tạo nên trường hè khoa học Seas 2025. Chủ đề là trí tuệ nhân tạo và ứng dụng. Khi mình đọc được thông tin về trại hè này thì mình cực kỳ bất ngờ bởi vì trại hè này hoàn toàn miễn phí. Ban tổ chức sẽ tài trợ mọi chi phí di chuyển, đi lại, ăn ở của tất cả các trại sinh và nó cảm giác như nó quá tốt để trở thành sự thật. Trước khi trường hè diễn ra tầm 2 tuần, mình đã được các anh chị đưa ra một số nguồn học tập để chuẩn bị trước. Thật ra đoạn đó mình mới thi Trung học phổ thông quốc gia xong nên mình hơi lười. Mình được học 3 mảng chính: đại số tuyến tính, machine learning và lập trình Python cơ bản. Với dân chuyên tin như mình thì phần code cũng không phải là vấn đề gì quá to tát. Nhưng mà toán với học máy thì đúng là một cơn ác mộng nho nhỏ. Mình được học các khái niệm như là đạo hàm, vector, ma trận, gradient descent, rồi cả phân tích giá trị riêng hay là Eigen decomposition nữa. Thì đây là lần đầu tiên mình được học nhiều toán như thế trong một khoảng thời gian ngắn như thế. Các anh chị toàn là sinh viên ưu tú nè, đạt huy chương quốc tế rồi, nên bài giảng cực kỳ chất lượng nha, nói thật luôn. Nhưng mà có lẽ mình không theo kịp tư duy của các anh đó thì phải. Mình nghĩ là trong những năm tới thì nếu trường hè có thêm một số lớp nền tảng online để mà chuẩn bị tinh thần trước cho các bạn trại sinh thì sẽ hiệu quả hơn nữa, và đặc biệt là cho các bạn chưa từng có học qua các kiến thức chuyên sâu như là đại số tuyến tính chẳng hạn. cho mình xin cảm nghĩ của bạn đi. Đi nghỉ dưỡng mà. Đúng rồi đó. Tuần thứ hai là tuần của những dự án. Nhóm mình làm về phân loại cá trong thời gian thực bằng AI. Và đây là hình ảnh tổng quan mà nãy giờ mình nói vừa rồi. Như đầu vào chúng ta có thể thấy đây là Darwin và đầu này là Fish. Mỗi dự án là một lĩnh vực khác nhau, chứa đầy tâm huyết của các trại sinh và những anh chị trợ giảng. Okay, first of all we have Cypriniforms, which is cá chép. Okay, let's try. Yay, we got Cypriniforms. Và training process thì do ứng dụng Google cũng đã quá nhiều nên nó hiện GPU nên mình đã chạy khoảng 17 lần ePod trên MacBook Pro 14 mới mua vào ngày 21 tháng 7. Và để chạy với đêm như mình thì chỉ tầm được cỡ 15-16 ePod thôi, thì để mà specific được thì hơi khó. Do đó thì mình cần nhiều GPU hơn và cần nhiều vốn hơn. Yeah.
Sau khi trại hè kết thúc thì mình thấy anh Đức đi vòng vòng trong khuôn viên trường rất là suy tư. Và mình đã tới để phỏng vấn anh một xíu. Mình sẽ share cho các bạn phần phỏng vấn này và mong rằng phần phỏng vấn này sẽ giúp các bạn hiểu hơn về cái motivation, cái động lực để tạo ra trại hè này. Mình rất yêu quý Sis vì lý do ấy và mong là các bạn sẽ hiểu được qua phần phỏng vấn này. Khi mà chỉ có 4 người mà ở ban tổ chức ấy, anh cũng không tự tin là sẽ thu hút được nhiều học sinh trên toàn cả nước như thế này. Tất cả các bạn rất là giỏi, và cái thứ hai nữa là đội ngũ trợ giảng, mặc dù là mọi người đều làm có việc làm, mọi người đều kỹ sư và các bạn sinh viên, nhưng mà các bạn ấy cũng rất là nhiệt tình. Sự nhiệt tình của các bạn ấy thì được thể hiện qua các cái bài giảng rất là chất lượng. Thực sự là anh rất là ấn tượng. Anh nghĩ qua cái chương trình này thì nó thuyết phục anh rằng là ở miền đất miền Trung và Việt Nam nói chung có rất là nhiều người giỏi nhưng mà chưa có cơ hội để mình tiếp xúc. Thì rất là vui, tại vì là anh cảm thấy là rằng là Trường Hè trao cho các bạn những cơ hội đó, và anh mong là các bạn nắm bắt những cái cơ hội đó và sau này để phát triển lên, trở thành những cái người mà dẫn đầu thế giới về công nghệ. Đó là mong muốn lớn nhất của anh. Em cảm ơn anh nhiều.